Nói sơ qua về nguồn nhạc mình sử dụng thì mình chỉ sử dụng hai cái nguồn nhạc chính, đó là một cái bộ beat đồng thế giới với thiết kế mới, tay cầm bán kiểu cầm súng và cái hiệu ứng tác động đến tâm lý của người xem rất là ghê, rất là phê. Xin chào, mình là Mạnh Cường, mọi người thường biết tới mình qua kênh làm phim nghiệp dư. Video là công cụ mạnh mẽ nhất để truyền tải một câu chuyện, một nội dung hay đơn giản là một thông điệp. Hình ảnh chuyển động đã có cách đây hơn 100 năm rồi, nó còn gọi là motion picture. Tuy nhiên, kỷ nguyên video, kỹ thuật số cùng với lại sự xuất hiện của các cái nền tảng như là YouTube, TikTok mới là cơ hội dành cho tất cả mọi người. Và mình chọn trở thành một YouTuber, mình chọn YouTube làm một cái nền tảng để có thể chia sẻ các cái nội dung của mình đến với mọi người một cách miễn phí, dễ dàng và nhanh chóng. Ảnh hưởng rất là nhiều luôn. Màn hình máy tính to hơn hay là nhiều màn hình hơn thì giúp cho chúng ta quản lý công việc bao quát hơn, hiển thị được nhiều cửa sổ hơn, dẫn đến làm việc ok hơn, nhẹ nhàng hơn. Tốc độ đọc ghi dữ liệu nhanh hơn, thẻ nhớ, những cái bộ lưu trữ lớn hơn giúp cho công việc của chúng ta trôi chảy hơn. Và riêng máy tính mạnh hơn thì nó lại có rất là nhiều ý nghĩa. Biên tập được những file 4K, những file hình ảnh chất lượng cao một cách mượt mà, có thể xem được kết quả mà chúng ta muốn edit ngay lập tức và không cần phải chờ đến lúc render. Tất cả những cái yếu tố đó nó giúp cho cảm xúc của mình trong lúc edit tốt hơn, và cảm xúc lại là những cái yếu tố rất là quan trọng dành cho việc sáng tạo, nên thực sự công nghệ ảnh hưởng rất nhiều tới cuộc sống của content creator, rất nhiều. Expert Challenge thì không chỉ là một sân chơi thú vị mà nó còn là cơ hội dành cho tương lai. Vì vậy với 6 năm làm content creator thì mình sẽ cố gắng cung cấp cho các bạn những cái gợi ý đáng giá. Expert Challenge mùa 3, tôi là Trần Mạnh Cường sẽ hỗ trợ các bạn trong mảng sáng tạo nội dung,